Còn tại sao các bạn eBay lại nói cho các bạn, tư vấn các bạn làm như thế mà thay vì cắt cái lệnh cũ đi? Thì mình nghĩ đâu đấy là bởi vì đó cũng là do lòng tham của những cái bạn eBay đó nữa. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex, mình là Minh. Trong video này mình sẽ giải thích cho mọi người một cái vấn đề mà rất là nhiều người mới bị mắc phải khi mà mọi người mới bước chân tham gia vào thị trường này. Và nhất là đối với những ai mà nghe theo những cái lời tư vấn của eBay, những cái bạn kỹ thuật ở sàn, đó là gì? Khi mà chúng ta đánh cân bằng lệnh hai đầu thì cái khả năng lãi của chúng ta là bao nhiêu và cái khả năng lỗ của chúng ta là bao nhiêu. Và mình có thể nói luôn cho các bạn là cái khả năng lỗ của các bạn là cao hơn rất là nhiều so với khả năng lãi. Và dường như là cái khả năng lỗ nó sẽ là chắc chắn 100%, gần như các bạn sẽ thua lỗ nếu các bạn cứ đánh theo kiểu như thế. Đó. Và hai cái lưu ý tiếp theo của mình trước khi mình bắt đầu video này đó là gì? Thứ nhất, đây lại là một câu chuyện buồn. Một lần nữa mình sẽ chia sẻ với mọi người nữa là một câu chuyện mà chúng ta đã mất tiền ở thị trường này như thế nào. Đấy là cái vấn đề thứ nhất. Và vấn đề thứ hai là mình cũng muốn hỏi ý kiến của mọi người là khi mà mọi người rơi vào cái trường hợp như thế này, những cái trường hợp lệnh mọi người bị treo cả hai đầu như thế này thì mọi người sẽ làm như thế nào, xử lý như thế nào? Thứ nhất là đối với những cái lệnh này, thứ hai là đối với những cái bạn eBay và những cái sàn này thì chúng ta sẽ xử lý như thế nào. Và chúng ta sẽ bắt đầu câu chuyện của chúng ta ngay sau đây. Để bắt đầu mình sẽ kể cho mọi người câu chuyện của chị này. Chị tìm đến mình khi mà cái tâm trạng của chị đang rất là hoảng loạn. Và tức là cái tâm lý của chị đang rất là nặng nề sau khi chị bị thua lỗ ở một loạt những cái sàn với số tiền rất là lớn. Thì câu chuyện nó bắt đầu như thế này. Chị đi qua cả 4 sàn rồi nhưng toàn bị lừa thôi em ạ. Sàn đầu tiên thì là tài khoản 50.000 đô, chúng cứ dình để tiêu diệt chị. Về sau cắt âm 25.000 đô thì chị mới rút được. Sau nữa là một sàn nữa thì lại cháy thêm 20.000. Và ở một cái sàn hiện tại thì đang bị kẹt những cái lệnh hai đầu như thế này. Và mình có hỏi chị ý thì chị bảo là chị ở bên cái sàn này là được 4 tháng rồi. Và tài khoản của chị nạp lên là được 17.000. Nhưng trong vòng 4 tháng đó thì cái tài khoản đó nó không có tăng lên được ít nhiều nào cả, mà nó gần như chỉ có tụt đi thôi. Và hai nữa, một cái vấn đề rất là quan trọng nữa đó là gì? Đó là cái tài khoản này không phải là cái tài khoản của riêng chị mà còn là tài khoản của 5-6 người ta nạp vào nữa. Thế nên là ngoài cái việc mà mất tiền của mình thì chị còn mất uy tín, mất trách nhiệm, rồi mất tất cả mọi thứ rất là căng thẳng đối với cái người kia. Và khi mà tìm đến mình thì rất là hoảng loạn. Và mình thực sự không biết nói gì khi mình nhìn vào cái bảng lệnh của chị. Thì mọi người có thể nhìn vào đây để mình cùng xem. Thì đầu tiên chúng ta có những cái lệnh sau: EZ, EU, GCHF. Đó, EU cũng bay hai chiều, GCHF cũng bay hai chiều và EZ cũng bay hai chiều. Đó. Thì trước khi tiếp tục nhận xét về cái này thì mình có thể nói qua cho mọi người là tại sao mà những cái bạn eBay đó các bạn lại hướng dẫn cho mọi người đánh những cái lệnh hai chiều này. Và khi mà mọi người đánh những cái lệnh hai chiều này thì nó sẽ có rủi ro như thế nào. Thực sự là khi mọi người mới bước chân vào thị trường này, mọi người không có một cái gì cả. Kiến thức mọi người không có và tâm lý không có, quản lý vốn không có. Thì cái việc hiển nhiên là khi mà mọi người nghe thấy người khác bảo đánh những cái lệnh như thế nào thì có thể đâu đấy mọi người sẽ nghe theo lời họ, và họ bảo buy thì mình cứ buy, và họ bảo sell thì mình cứ sell. Và cho đến một khi mà lỡ may cái lệnh buy đấy của mọi người là buy ở trên đỉnh thì đối với những người như mình thì quan điểm của mình vẫn là chúng ta phải luôn đặt được stop loss ở một cái mức nào đó cho phù hợp để bảo vệ cái tài khoản chúng ta. Thứ nhất là để không bị cháy, và thứ hai là gì? Thứ hai là để chúng ta có cơ hội chúng ta làm lại những cái lệnh khác để cứu lại cái lệnh vừa rồi. Thì đấy là quan điểm của mình. Nhưng không, đối với những cái người mới thì họ có thể họ buy ở đỉnh thì những cái bạn eBay rồi những cái bạn sàn họ bảo là ôi bây giờ chị đừng cắt cái lệnh đó. Thì thứ nhất là cắt cái lệnh đó thì chị sẽ bị mất tiền, cái đấy là cái chắc chắn, và sẽ không ai lựa chọn cái phương án đó. Bây giờ mới vào mà bị mất đến 500-700 đô, thậm chí 1.000 đô thì chẳng ai muốn mất cái khoản tiền đó, đúng không? Thì bây giờ chúng ta có cách gì? Đó là thay vì chúng ta cắt cái lệnh đó đi thì chúng ta mở một cái lệnh sell để chúng ta ăn được một cái đoạn nữa. Đó. Ví dụ giá ở thời điểm hiện tại đang là 10 và bạn đang buy giá 10, xong sau đấy giá nó quay xuống, giá nó tụt xuống là còn 7, còn 6, còn 5. Thì bắt đầu đến 5 thì mình nghĩ là giá bắt đầu nó đổi chiều rồi. Thì mình bắt đầu mình quay lại mình sell ở 5 và mình kỳ vọng là giá nó xuống đến 2, xuống đến 3, thậm chí xuống đến 1 thì mình sẽ chốt lời cái lệnh sell đó và mình sẽ buy ngược lại để mình cứu cho cái lệnh buy ở trên, thì mình sẽ ăn được cả hai đầu. Cuối cùng cả cái lệnh buy và cả cái lệnh sell của mình đều thắng, đúng không ạ? Nhưng thực sự nó là gì? Thực sự nó là các bạn càng làm như thế thì tài khoản các bạn nó càng chết nhanh. Và những cái người mà đánh hai đầu mà không có kinh nghiệm như mình thấy thì là gì? Là
hầu hết họ đều cháy cái tài khoản họ nhanh hơn rất nhiều so với người bình thường. Ví dụ người bình thường có thể là cháy tài khoản trong 1 tháng, thì những cái bạn kia để cháy trong 1 tuần đến 2 tuần là tài khoản nó đã bị cháy rồi. Đó, đấy là rất là rủi ro. Bởi vì khi mà các bạn phân tích để các bạn nhận ra một cái chiều hướng để các bạn vào một cái lệnh buy, một lệnh sell là nó đã rất là khó rồi. Thế nên là bây giờ các bạn làm một cái việc nó khó gấp đôi, khó gấp 3 nữa, đấy là chúng ta phải vừa buy vừa sell cùng lúc. Mà làm như nào để cả hai cái lệnh đó vừa buy vừa sell chúng ta đều có lãi, đúng không? Thì bây giờ không có kinh nghiệm, không có chiến thuật, không có bất cứ một cái gì mà các bạn muốn là như thế thì gần như là một cái điều không thể. Và đấy là về phía mặt các nhà đầu tư, các cái trader mà khi mà nghe theo lệnh của các bạn eBay thì nó sẽ là như vậy. Còn tại sao các bạn eBay lại nói cho các bạn, tư vấn các bạn làm như thế mà thay vì cắt cái lệnh cũ đi? Thì mình nghĩ đâu đấy là bởi vì đó cũng là do lòng tham của những cái bạn eBay đó nữa. Nếu mà cắt cái lệnh đó đi thì họ chỉ được nguyên một cái số tiền hoa hồng của cái lệnh ban đầu thôi. Tức là hoa hồng nó chỉ trên một cái lót của bạn đánh ở thời điểm ban đầu thôi. Nhưng nếu mà có những cái sàn họ không có tính cái hedging ấy, tức là không có tính cái hai đầu, thì bạn mở một lệnh buy, mở một lệnh sell, rồi mở một lệnh buy, rồi mở một lệnh sell nữa, thì tổng cộng là ví dụ mỗi lệnh của bạn là một lót mà sàn đó họ không tính hedging cho bạn eBay đó, tức là lệnh nào họ cũng tính commission, thì các bạn eBay đó nó sẽ có được đến tận 4 lót, cái commission 4 lót ấy đó. Và không có một cái lý do gì để các bạn ấy ngừng bảo các bạn vào lệnh. Bây giờ các chị vào lệnh đi, đúng không? Bây giờ các chị buy một lót ở trên đỉnh rồi thì ok, bỏ qua lệnh đấy, thì bây giờ mình sẽ làm như nào? Mình sẽ sell gấp đôi, mình sẽ sell 2 lót ở những cái giá ở dưới đó và mình sẽ ăn được cả hai, mình bù lại cho cái lệnh trên, đúng không ạ? Thực sự đấy là một cái phương án rất là màu hồng. Bán rồi chúng ta mua gấp đôi, rồi chúng ta sẽ lại mua lại, đó thì chúng ta sẽ ăn được cả hai chiều. Nhưng thực sự theo như những cái gì các bạn thấy ở trên cái lệnh của cái chị kia mình nói là cuối cùng là mình đã lại thua hai chiều rồi, và mình sẽ không thể nào làm được một cái gì đó nó khác được hơn. Bởi vì lúc đó chuyện gì nó sẽ xảy ra, kiến thức các bạn không biết, người ta bảo mình làm rồi, thì giờ đáng nhẽ là mình kỳ vọng cả hai lệnh nó đều lãi, thì bây giờ nó lại thành cả hai lệnh nó đều lỗ, thì tôi chẳng biết phải làm như nào cả. Thì thôi bây giờ cứ như chị kia thôi, là mình cứ giữ những cái lệnh đó, giữ những cái lệnh đó đến khi nào nó có khả năng nó sẽ hồi lại được thì nó được cả hai lệnh. Nhưng mình có thể nói luôn là cái việc đó nó sẽ rất là khó. Chúng ta thể cùng nhìn vào cái đồ thị để xem là nó sẽ chạy giá nó như thế nào. Ví dụ ở đây chúng ta sẽ bắt đầu cặp GCHF. Thì như mọi người đã thấy ở đây đó là gì? Đó là cái điểm buy đây là chúng ta đã buy ngay trên đỉnh ở đây rồi. Đó. Và sell thì chúng ta sẽ sell ngay ở dưới đáy. Thì chị có hỏi mình là bởi vì cái lệnh GCHF này là cái lệnh mà vào lót to nhất thì chị lại muốn cắt cái lệnh này đầu tiên. Thì trong cái trường hợp này thì thực sự mình rất là ngại để tư vấn những cái trường hợp như thế này, và nó rất là khó bởi vì lệnh nó đã chạy quá là xa rồi. Đáng nhẽ là thay vì chúng ta có thể stop loss ở mức 5 đến 10% là quá đáng lắm rồi, thì đây lệnh nó đã chạy đến phải chắc là vài chục đến gần 100 pip rồi, thì cắt nó rất là khó. Thì mình có bảo với chị là đối với cặp lệnh này thì đằng nào chị cũng đã buy ở trên đỉnh rồi và chị sell ở dưới đáy rồi, thì bây giờ cái lệnh sell của chị cũng có được lãi được một ít rồi. Thì cái ngày hôm đấy mình nhớ là cái lệnh sell ít ra nó xanh rồi, thì mình bảo là chị cắt cái lệnh sell đấy trước đi và chúng ta chuyển sang chúng ta mở thành cái lệnh buy, và chúng ta buy ngược dần lên nó gỡ lại cái lệnh buy kia. Và đến thời điểm hiện tại là đến cái buổi cuối tuần này, và sau khi nhìn lại giá nó đã chạy rồi thì mình có thể nhìn thấy là đó là gì, là cái lệnh buy nó đã có một chút lời, lệnh sell nó có lời ở trước này, mình đã cắt lệnh này đi rồi và mình có lệnh buy lại có lời thêm đó. Bây giờ buy dần lên cứu những cái lệnh ở trên. Còn đối với EZ thì cũng tương tự, EZ câu chuyện nó còn thảm hơn là buy là đúng ở trên đỉnh ở đây và sell ngược ở dưới đáy ở đây. Thì đối với trường hợp này mình không biết phải làm như thế nào. EU cũng như vậy, EU cũng sell ngay ở đây và tiếp tục sell ở đây, và mình nhớ là có một cái lệnh buy gì ở khu vực ở trên này nữa đó. Thì hầu hết như mọi người thấy đó là gì, đó là ước mơ của chúng ta là chúng ta đánh được cả hai đầu và chúng ta ăn được gấp đôi gấp ba, đúng không ạ? Nhưng thực sự cuối cùng là gì, tiền lại chỉ chảy vào túi của sàn thôi, và tiền commission của các bạn eBay thôi. Còn thực sự là đối với những người mà trader, cuối cùng họ ôm cái khoản tiền lỗ rất là nhiều, thực sự rất là nhiều, và ở trong một tâm trạng rất là chán nản và rất là chán chường. Thì đây là những cái rủi ro mà mọi người gặp phải khi mà mọi người đánh những cái lệnh hai đầu này. Và rất nhiều lần mình đã nói với những cái bạn mới rồi, đó là gì, là khi mà chúng ta mới tham gia vào thị trường thì chúng ta phải tìm hiểu rất là kỹ, và đừng tham đánh những cái lệnh hai đầu. Nếu mà các bạn cắt, các bạn stop loss thì các bạn có thể chịu mất đi khoảng 2%, 5%, thậm chí là 10% tài khoản. Nhưng nếu các bạn đánh hai đầu như thế này
thì cái số tiền các bạn mất thì nó có khi là đến 20-30% tài khoản cơ. Nó sẽ rất là khó cứu khi mà nó về một cái mức lỗ rất là nặng như thế này rồi. Các bạn thử tưởng tượng là các bạn buy với sell ở hai cái điểm này cùng một lúc thì như nào? Thì cứ mỗi khi mà cái lệnh buy của các bạn nó có lãi thì cái lệnh sell lại lỗ, và ngược lại, nếu lệnh sell có lỗ thì lệnh sell có lãi thì lệnh buy lại lỗ. Nó sẽ một quá trình nó lặp đi lặp lại rất là lâu, và làm cho tâm lý của mình càng ngày càng trở nên mệt mỏi và càng ngày càng trở nên chán nản và không biết phải làm như nào, đến mức là chán đến mức là cứ bỏ tài khoản đấy. Mà các bạn không biết là bỏ tài khoản đấy, các bạn cứ nghĩ là hai cái lệnh đó nó sẽ bù trừ cho nhau thì cái tài khoản của các bạn sẽ bớt âm, đúng không? Nhưng các bạn lại quên tính đến một cái phí khác, đấy là phí qua đêm. Phí qua đêm, các bạn tính cái phí qua đêm đấy chưa? Có thể có những trường hợp là phí qua đêm của lệnh mua sẽ lớn hơn lệnh bán, và ngược lại lệnh bán nó sẽ lớn hơn lệnh mua, thì chưa chắc là hai cái đó nó đối xứng lại được với nhau đâu. Thế nên tài khoản các bạn nó sẽ càng ngày càng âm dần đi, và chưa kể tâm lý càng ngày càng buồn dần đi, buồn hơn, thất vọng hơn, chán nản hơn, và mất niềm tin cả vào thị trường này, và mất niềm tin hơn rất nhiều vào cuộc sống và giữa mọi người với nhau, đúng không ạ? Thì đấy là một cái chuyện rất là buồn. Và thực sự là mình đối với những trường hợp mình không biết phải làm như nào đối với những cái lệnh nó đã chạy quá xa này rồi, thì mình cũng muốn hỏi ý kiến của mọi người hơn, là mọi người có thể comment cho mình biết là ở dưới thì đối với những cái lệnh như thế này thì mọi người có thể xử lý như thế nào, nên cắt hay là nên để, nếu mà cắt thì cắt ở mức bao nhiêu, và nếu để mức bao nhiêu, có mua lại hay không. Và hai nữa là đối với những cái bạn IB thì mọi người nên xử lý, hoặc mọi người nên có ý kiến, đóng góp ý kiến nào với những cái bạn IB như vậy. Đó. Thì đây là toàn bộ những cái gì mình muốn chia sẻ với mọi người trong cái bài ngày hôm nay. Và rất mong nhận được ý kiến đóng góp của mọi người ở dưới. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Chào mọi người.